Nếu có ai đó hỏi bạn công trình nào ngốn nhiều ngân sách nhất lịch sử nhân loại, những cái tên vĩ đại dưới mặt đất như kim tự tháp Gaza, vạn lý trường thành hay đập thủy điện Tam Hiệp thường là nó sẽ hiện lên đầu tiên. Tuy nhiên câu trả lời thực sự lại không nằm trên phần lục địa quen thuộc mà đang lơ lửng ngay trên đầu chúng ta ở độ cao khoảng 400 km. Và đó chính là trạm vũ trụ quốc tế ISS, một cấu trúc cơ khí khổng lồ lao đi trong khoảng không vô định với vận tốc kinh hoàng khoảng 28.000 km/h. Với tổng chi phí đầu tư và vận hành vượt qua con số 150 tỷ đô la Mỹ. Sách kỷ lục Guinness đã chính thức ghi nhận ISS là vật thể nhân tạo đắt đỏ nhất từng được chế tạo trong lịch sử loài người. Số tiền không tưởng này đủ sức để xây dựng hơn 30 lò phản ứng hạt nhân tiên tiến nhất thế giới hoặc mua đứt cả một hạm đội tàu sân bay hạt nhân của quân đội Mỹ. Dẫu vậy, ISS không đơn thuần là một khối sắt vụn xa xỉ được ném vào không gian để phô diễn tiềm lực tài chính. Nó được thế giới nhìn nhận như một biểu tượng vĩ đại cho đỉnh cao kỹ thuật, một phòng thí nghiệm độc nhất vô nhị hoạt động trong môi trường vi trọng lực tầm thấp. Quan trọng hơn cả, sự tồn tại của trạm vũ trụ này là minh chứng đanh thép cho thấy khi các cường quốc gạt bỏ xung đột chính trị để cùng ngồi lại bắt tay, con người có thể chạm tới những giới hạn tưởng chừng như không tưởng. Để hiểu được lý do vì sao khối tài sản khổng lồ này lại xứng đáng đến từng đồng xu, chúng ta cần lật mở lại những thông số cơ bản nhất cho đến cơ chế vận hành đầy nghịch lý của nó trên quỹ đạo. Đầu tiên về quy mô. Xét về mặt quy mô vật lý, cấu trúc của trạm trải dài với chiều dài trục cánh buồm năng lượng mặt trời đạt 109 m, trong khi hệ thống mô đun sinh hoạt lõi đạt chiều dài 73 m. Toàn bộ khối kiến trúc này nặng gần 450 tấn, tương đương với trọng lượng của khoảng 320 chiếc ô tô cỡ trung bình gộp lại, tạo một không gian sinh hoạt bên trong rộng khoảng 916 mét khối. Thể tích này mở ra một khoảng không tương đương với một căn biệt thự 6 phòng ngủ hoặc khoang hành khách của một chiếc máy bay Boeing 747, cho phép một phi hành đoàn từ 6 đến 10 người có thể sinh hoạt và làm việc liên tục trong nhiều tháng trời mà không cảm thấy ngột ngạt. ISS không hề tự lơ lửng như một phép màu nào cả, mà thực chất nó đang rơi tự do liên tục về phía trái đất với một vận tốc tịnh tiến theo phương ngang cực đại lên đến 27.600 km/h. Vận tốc kinh hoàng này khiến độ cong trong quỹ đạo của trạm trùng khớp hoàn hảo với độ cong bề mặt hình cầu của địa cầu và khiến nó cứ rơi mãi vào khoảng không nhưng không bao giờ chạm được vào mặt đất. Chính nhờ tốc độ di chuyển xấp xỉ 7,66 km mỗi giây này, trạm ISS chỉ mất đúng 90 phút để hoàn thành một vòng quay trọn vẹn quanh hành tinh xanh của chúng ta. Hệ quả là trong một chu kỳ ngày đêm kéo dài 24 giờ trên mặt đất, các phi hành gia trên trạm sẽ đi hết 16 vòng quanh địa cầu, đồng nghĩa với việc họ có cơ hội chứng kiến 16 lần bình minh và 16 lần hoàng hôn mỗi ngày. Thông số này làm mình nhớ đến phim Tây Du Ký nói rằng một năm ở trên trời bằng bao nhiêu năm ở dưới mặt đất đấy. Nhịp sinh học tự nhiên của con người hoàn toàn bất lực trước chu kỳ ánh sáng hỗn loạn này, buộc các nhà quản lý phải áp dụng một múi giờ quy ước cố định, và múi giờ này được gọi là giờ phối hợp quốc tế cho toàn trạm. Cứ đúng giờ quy định, hệ thống đèn LED bên trong các mô đun sẽ tự động chuyển màu từ sáng sang vàng ấm để báo hiệu giờ đi ngủ, giúp phi hành đoàn duy trì trạng thái tâm lý ổn định trước khi bước vào những ngày làm việc căng thẳng, vốn đã có một lịch sử hình thành vô cùng phức tạp. Về lịch sử, để có được một trạm vũ trụ hòa bình và thống nhất như ngày nay, nhân loại đã phải trải qua một hành trình ngoại giao đầy chông gai, chuyển mình mạnh mẽ từ những cuộc đối đầu nghẹt thở trong chiến tranh lạnh sang thời kỳ hợp tác toàn cầu. Ngược dòng lịch sử về thập niên 70 và 80, vũ trụ lúc bấy giờ là chiến trường biểu dương sức mạnh công nghệ cốt lõi giữa Mỹ và Liên Xô. Nhưng bước ngoặt lịch sử xuất hiện vào năm 91 khi Liên Xô tan rã, đẩy nền kinh tế Nga vào cuộc khủng hoảng nghiêm trọng, khiến việc duy trì trạm Mir của họ trong quá khứ trở nên quá sức đối với Điện Kremlin. Đứng trước bối cảnh Mỹ có nguồn tài chính dồi dào nhưng thiếu công nghệ xây dựng cấu trúc sống dài hạn, còn Nga sở hữu kinh nghiệm thực tiễn nhưng cạn kiệt nhân sách, hai bên đã đưa ra một quyết định mang tính thời đại vào năm 93. Mỹ và Nga đồng ý gộp hai dự án của mình, dự án Freedom của Mỹ và Mir 2 của Nga lại với nhau, đồng thời kêu gọi sự hợp tác từ các cơ quan vũ trụ châu Âu, Nhật Bản và Canada để tạo ra một liên minh gồm 15 quốc gia cùng ký kết hiệp định thiết lập trạm ISS. Do không một tên lửa nào thế giới đủ lớn để mang toàn bộ trạm ISS 450 tấn lên vũ trụ trong một lần phóng, các nhà khoa học đã phải chia nhỏ công trình thành hàng chục mô đun khác nhau để lắp ráp dần ngoài không gian. Đến tháng 11 năm 2000, trạm chính thức đón phi hành đoàn đầu tiên lên sinh sống không ngắt quãng. Trước đó thì cũng hoạt động rồi. Về cuộc sống ở trên trạm, nằm giữa không gian vũ trụ bao la, nơi không có không khí và nhiệt độ dao động ngột ngạt từ âm 150 độ C trong bóng tối lên đến 121 độ C dưới ánh nắng mặt trời trực tiếp, trạm buộc phải tự biến mình thành một pháo đài sinh thái khép kín để bảo vệ phi hành đoàn.
Trọng tâm của pháo đài là hệ thống phục hồi nước với hiệu suất kinh ngạc lên tới 93%, biến những giọt nước tiểu, mồ hôi từ phòng tập thể dục, thậm chí là hơi nước trong hơi thở lơ lửng của phi hành gia trở thành nước uống tinh khiết. Song hành với nguồn nước, nguồn khí oxy để duy trì sự hô hấp cũng được tạo ra một cách vô cùng thông minh thông qua hệ thống dựa trên phản ứng điện phân nước cơ bản. Bước chân lên trạm này đồng nghĩa với việc các phi hành gia phải chấp nhận một cuộc sống mà mọi thói quen bình dị dưới mặt đất đều biến thành một thử thách kỹ thuật nghiêm túc do sự biến mất của trọng lực. Điển hình nhất chính là việc đi vệ sinh, một hành động đòi hỏi sự hỗ trợ tuyệt đối của công nghệ hút chân không để ngăn chặn chất thải bay lơ lửng, gây mất vệ sinh và hỏng hóc thiết bị. Khi đi tiểu, các phi hành gia sử dụng một ống phễu cá nhân kết nối với máy hút để dẫn thẳng nước tiểu vào hệ thống tái chế nước. Còn khi đi đại tiện, họ phải dùng các thanh giữ đùi cố định cơ thể trên một chiếc bồn cầu có lỗ ngồi rất nhỏ. Một hệ thống quạt hút áp suất sẽ kéo chất thải rắn xuống túi ni lông chuyên dụng, nơi chúng được ép chặt, lưu trữ trong các thùng chứa rác và cuối cùng sẽ được chất lên các tàu vận tải để cho rơi tự do và thiêu rụi hoàn toàn khi lao vào bầu khí quyển. Thử thách tiếp tục bám lấy họ trong việc ăn uống lẫn giấc ngủ khi mà các loại thực phẩm hầu hết đều phải hút chân không, sấy khô đóng băng hoặc đóng hộp sẵn để tránh việc rơi vãi các mảnh vụn nhỏ làm kẹt máy móc. Ngay cả giấc ngủ cũng không có sự xuất hiện của những chiếc gối nệm êm ái, mà thay vào đó là những chiếc túi ngủ gắn chặt thẳng đứng vào tường của các khoang cabin cá nhân nhỏ hẹp, giống như một bốt điện thoại công cộng. Các phi hành gia phải kéo khóa kín và buộc tay lại để tránh tình trạng tay chân tự do lơ lửng va đập vào bảng điều khiển khi ngủ say. Đồng thời, một chiếc quạt thông gió nhỏ phải hoạt động liên tục sát mặt họ để thổi bay bong bóng khí CO2 tích tụ do chính họ thở ra, ngăn ngừa nguy cơ đau đầu do ngạt thở dữ dội. Vượt lên trên những bất tiện sinh hoạt, mối đe dọa lớn nhất đối với cơ thể người trong môi trường vi trọng lực chính là hiện tượng teo cơ và mất xương nghiêm trọng do hệ thống xương khớp không còn phải chống lại lực hút của trái đất. Lúc này các phi hành gia sẽ phải tập thể dục với lịch nghiêm ngặt 2,5 giờ mỗi ngày và 6 ngày một tuần. Nhưng tại sao nhân loại lại bỏ quá nhiều tiền vào trạm này? Thì lý do tối thượng khiến các quốc gia chấp nhận đổ hàng trăm tỷ đô la Mỹ vào một trạm vũ trụ bay lơ lửng chính là nhờ những nghiên cứu đỉnh cao mà không một phòng thí nghiệm nào trên mặt đất có thể tạo ra được. Trong lĩnh vực y học và sinh học, môi trường vi trọng lực kéo dài của trạm cho phép các nhà khoa học nuôi cấy các tinh thể protein của virus và tế bào ung thư ở trạng thái phát triển hoàn hảo nhất, không bị biến dạng bởi sức hút của trái đất. Những cấu trúc protein tinh khiết này giúp các hãng dược phẩm lớn giải mã chính xác cơ chế phân tử, từ đó bào chế ra những loại thuốc đặc trị hiệu quả cao cho căn bệnh ung thư, đột quỵ và suy giảm cơ xương. Song song với đó, ngành khoa học vật liệu cũng đạt được những bước tiến nhảy vọt khi chế tạo thành công các loại hợp kim siêu nhẹ và sợi cáp quang trong không gian với độ trong suốt tuyệt đối, giúp giảm thiểu hao hụt tín hiệu gấp hàng chục lần so với công nghệ truyền thống, mở đường cho kỷ nguyên Internet siêu tốc trong tương lai. Sau gần 3 thập kỷ, phục vụ bền bỉ và vượt xa tuổi thọ thiết kế ban đầu là 15 năm, trạm ISS đang đối mặt với sự rệu rã không thể tránh khỏi của thời gian và hiện tượng mỏi vật liệu do phải hứng chịu các cú sốc nhiệt liên tục. Các vết nứt siêu nhỏ gây rò rỉ không khí liên tục xuất hiện tại phân khu Nga, báo hiệu rằng cấu trúc cơ khí khổng lồ này đã chạm tới giới hạn an toàn cuối cùng và cần một kế hoạch kết thúc sứ mệnh một cách chủ động. Theo tuyên bố chính thức của NASA và các đối tác quốc tế, trạm ISS sẽ được duy trì vận hành cho đến hết năm 2030 trước khi bước vào một kịch bản khai tử đầy kịch tính vào đầu năm 2031 nhằm đảm bảo khối sắt 450 tấn này không rơi tự do xuống các khu dân cư trên mặt đất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.